Sau đợt giảm sức mạnh chí mạng của lõi lãi suất thiêu đốt, nhiều anh em chơi hệ kinh tế trong ARAM cảm thấy rất là hụt hẫng. Tuy nhiên, meta luôn có lối đi riêng. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em một phương án thay thế hoàn hảo, thậm chí còn tối ưu hơn trong combat, giáo án mang tên Đảo Hải Tặc. Cốt lõi của giáo án này nằm ở việc tối ưu hóa lõi vàng Aiza Su đây rồi. Cụ thể, khi có từ 2 đến 3 thành viên trong đội cùng sở hữu lõi này, lượng vàng rơi ra từ mỗi mạng hạ gục sẽ được cộng dồn lên tới 48 đồng vàng. Chỉ cần đạt cột mốc 20 mạng hạ gục thôi, lượng tiền chênh lệch sẽ giúp đội của bạn Solomon ván đấu cực kỳ dễ dàng. Cứ một mạng nằm xuống là 48 đồng vàng rơi ra. Ôi giời ơi, nhặt vàng mỏi cả tay, tiền rơi vào đầu phát khóc là có thật anh em ạ. Tim bạn cay lắm mà không làm gì được. Tác ngay cái đứa hay gánh anh em hoặc đứa hay fit vào đây để nó búp bẩn tiền cho anh em mua đồ nào. Đừng quên bấm theo dõi kênh để cùng tôi phá đảo các giáo án độc lạ tiếp theo nhé.